Hello, xin chào tất cả các bạn. Hôm nay mình muốn chia sẻ với các bạn thêm một món ăn ngon nữa cũng rất là đơn giản và dễ thực hiện. Đó là món chân giò hấp xả riềng. Và để làm được món ăn ngon này thì các bạn cần chuẩn bị cho mình các nguyên liệu bao gồm. Ở đây thì mình có chân giò heo mình đã rút xương, mình cân lên được là 1 kg. Nếu như các bạn không tìm mua được chân giò heo rút xương thì các bạn cũng có thể là thay thế bằng các loại thịt khác như là thịt ba rọi hoặc là thịt vai vân vân. Rồi tiếp theo nữa là mình có ở đây là 150g sả, một trái ớt sừng, một củ riềng nhỏ, vài củ hành tím, vài tép tỏi, một ít nước cốt chanh và tiêu, cũng như là các gia vị nêm nếm cần thiết khác. Rồi bây giờ chúng ta sẽ cùng bắt tay vào thực hiện món chân giò hấp xả riềng này nhé. Rồi bây giờ thì các bạn sẽ cho vào cối khoảng 50g sả, các bạn cắt thật là nhỏ để mình đi giã nát nha. Các bạn cũng có thể là băm nhuyễn hoặc là cho vào cối xay. Rồi các bạn cho vào đây một trái ớt sừng luôn. Rồi sau khi các bạn đã giã nát sả và ớt rồi, tiếp tục thì các bạn cho tỏi và hành tím vào. Rồi cuối cùng là riềng. Tiếp theo các bạn cho vào đây 1 muỗng canh đường, cho vào đây nửa muỗng canh bột canh. Rồi bây giờ mình sẽ cho vào đây một ít tiêu. Rồi bây giờ mình sẽ giã lại một lần nữa. Rồi bây giờ mình sẽ đi ướp thịt nha các bạn. Rồi đây là chân giò heo, sau khi mua về thì mình đã tự rút xương như thế này. Các bạn cũng có thể là nhờ người bán người ta rút xương giúp mình nha. Thì chân giò heo sau khi các bạn rút xương thì các bạn sẽ rửa sạch, sơ chế qua với hỗn hợp giấm muối để khử mùi hôi. Và ở bên trong thì các bạn nhớ là mình dùng dao và các bạn sẽ khía những cái đường dọc như thế này. Đó, những cái xớ thịt như thế này mình đã khứa xong rồi, để khi mà mình ướp gia vị thì thịt nó sẽ nhanh thấm gia vị hơn. Rồi bây giờ mình sẽ cho gia vị vào mình ướp nha. Trường hợp mà bạn nào mà không có thích ăn cay thì các bạn có thể là giảm cái lượng ớt cũng như là lượng tiêu lại. Món này chủ yếu là mình sẽ ướp ở phía bên trong thịt như thế này. Món này các bạn có thể là làm để mà mình ăn với cơm, hoặc là các bạn khi nhà mình có khách hoặc là có bạn bè đến chơi thì các bạn cũng có thể là vào bếp và làm món này để tiếp đãi bạn bè ha, rất là nhanh. Các bạn sẽ cho thêm vào đây 1 muỗng cà phê dầu mè, 1 muỗng cà phê rượu trắng, và 1/4 quả chanh. Rồi bây giờ các bạn sẽ massage lại thêm một lần nữa. Các bạn sẽ ướp thịt trong khoảng thời gian là 30 phút để cho thịt ngấm gia vị nha. Giờ mình sẽ đậy kín lại, mình sẽ ướp trong khoảng thời gian là 30 phút. Rồi đã hết 30 phút thì bây giờ thịt cũng đã ngấm gia vị rồi. Bây giờ thì mình sẽ mang đi hấp nha các bạn. Trước khi mang đi hấp thì mình sẽ đi cuộn sả. Rồi 100g sả còn lại thì các bạn sẽ đập dập nha. Sau đó thì các bạn sẽ cuộn lại. Rồi bây giờ thì mình sẽ rửa tay thật sạch để mình buộc chỉ cho nó dễ nha các bạn. Đây là mình dùng chỉ nha khoa nè. Các bạn cũng có thể là dùng dây lát nha. Rồi đây là giò heo sau khi mình đã buộc lại xong rồi. Rồi ở đây là nồi hấp á, các bạn trải lên đây một miếng lá chuối như thế này. Rồi còn dư lại một ít sả nè, mình cũng sẽ để dưới đây luôn. Rồi bây giờ mình sẽ cho giò heo vào.
Rồi bây giờ mình sẽ mang đi hấp nha. Mình sẽ hấp trong khoảng thời gian là 40 phút. Rồi đã hết 40 phút rồi các bạn. Bây giờ thì thịt cũng đã chín rồi. Trường hợp mà các bạn không muốn canh thời gian cũng như là mình sợ canh thời gian không chính xác thì các bạn chỉ cần là mình kiểm tra xem đó là khi mình xăm thịt mình thấy nếu như trong thịt nó tiết ra cái nước trắng trong, tức là thịt đã chín rồi. Còn nếu như mà vẫn còn tiết ra nước hồng thì các bạn tiếp tục các bạn hấp thôi ha. Các bạn ơi, thật sự rất là thơm luôn nha. Thì mình chờ cho nguội bớt một chút rồi mình sẽ gấp ra ngoài dĩa. Mình sẽ cắt bỏ chỉ nha khoa nha các bạn. Lúc này vẫn còn rất là nóng đó các bạn. Rất là thơm luôn nha. Đây sả nè. Nóng ơi là nóng. Rất là thơm luôn. Đây là món chân giò hấp xả riềng. Các bạn có thể là ăn với cơm hoặc là ăn với bún. Cũng có thể là làm một món để lai rai nhâm nhi với bạn bè. Thật sự rất là nóng luôn các bạn. Rồi, như vậy là chúng ta đã hoàn thành xong món chân giò hấp xả riềng. Món này thì mình sẽ ăn kèm với nước chấm chua ngọt sánh kẹo. Các bạn có thể là xem lại công thức nước chấm ở video cũ của mình nha. Cũng như là mình sẽ ăn kèm với bún, bánh tráng và một số loại rau, dưa leo, xà lách vân vân. Rồi mình chúc cho tất cả các bạn sẽ thành công. Nếu như các bạn cảm thấy yêu thích món ăn của mình ngày hôm nay, đừng quên cho mình một like và đăng ký kênh ủng hộ cho mình, cũng như là chia sẻ cho thật nhiều bạn bè để biết thêm một công thức nữa về cách làm món chân giò hấp xả riềng này nha các bạn. Một lần nữa chúc các bạn thành công và ngon miệng. Hẹn gặp lại các bạn vào những món ăn ngon tiếp theo. Bye bye.